Hello, xin chào tất cả mọi người đã đến với channel của mình là Trịnh Long. Rất vui khi được gặp các bạn. Hôm nay mình lại tiếp tục với con bài Aatrox, tộc thượng cổ, đối đầu với con cá sấu bên kia. Team bạn Pick tướng cũng khá là mạnh đấy, nhưng mình không cần phải quan tâm team bạn Pick tướng như thế nào, bởi vì mình không sợ đối thủ mạnh. Chỉ sợ mình sẽ tiết lộ cho các bạn một bí mật nếu ai xem đến cuối video nha. Team mình thấy thì Pick tướng cũng khá là hợp lý rồi, nhưng mà hơi cấn cấn ở cái chỗ lên rừng thôi. Jungle này không biết là có ổn không nữa. Draven đi rừng mình chưa thấy bao giờ luôn ấy. À mà không phải là chưa thấy bao giờ, ý là thấy kiểu khê khê thôi. Thôi không linh tinh liên tuyên nói nhiều nữa, quay trở lại trận đấu thôi nha các bạn ơi. Bắt đầu trận đấu thì trang bị đầu tiên sẽ là kiếm dài nhé. Cố gắng ra đường thật sớm để chiếm tầm nhìn ở bụi cỏ nha. Bởi vì chiếm tầm nhìn ở bụi cỏ trận đấu cũng rất là quan trọng đấy. Đó. Trao đổi rất là lời rồi. Cá sấu mất gần nửa cái máu rồi. Đấy là tác dụng của chiếm tầm nhìn trước ấy. Mình có sự chủ động vì trao đổi chiêu thức và sẽ được farm thoải mái và an toàn hơn. Quy một trúng, quy hai không vuông không trúng không, quy ba trúng rìa. Farm lính rất là ok, rất mượt mà. Lên này vào ba quy một hụt, vệ đáp lư hụt, quy hai hụt, quy ba trúng rìa. Trời ơi, pha này thì hơi loạn một tí rồi. Quy một hụt rồi, quy hai góc vuông, không góc vuông nhầm, quy hai chín mắt. Pha này mình hơi bất cẩn đó, hơi bất cẩn một chút. Cá sấu bên bạn cũng rất là hay nha. Quy một trúng. Pha này mình định căn góc vuông, quy hai góc vuông nhưng mà hụt mất. Sim có lính không? Farm lính từ nãy giờ cũng khá ok nha. Quy một hụt, quy hai chiến mạng, quy ba hạ sơ. Đợi pha này băng trụ nha. Ui, wow, trụ pha đấy sao bắn mình được nhở? Tí thì đi. May quá, suýt nữa đi rồi các bạn ạ. Ảo thật, pha đấy kiểu gì nhở? Các bạn tí nữa thử replay lại xem pha đấy trụ sao lại dí mình nhở? Cái thiêu đốt mình căn là hết rồi mà. Thiêu đốt căn còn đúng một tí máu mà lính pha đấy vào rồi. Ảo thế nhở? Thôi không sao nha. Ra đường thật sớm để chủ động farm lính, đóng băng lính nha. Cá sấu pha này về thì mất khá kinh nghiệm đấy. Xem lan bot nào. Lan bot thì dừng cam rồi. Nice. Mid di chuyển khá là hay. Quy một hụt, quy hai chiến mạng không vuông, quy ba chiến mạng sơ. Lời các bạn ơi. Con này ép cho cá sấu không farm được lính nha, không tiếp cận được tân lính nha. Cá sấu sẽ mất rất là nhiều kinh nghiệm đấy. Có thể chủ động đấy. Và đấy mình đang định điều quy hai góc vuông nhưng mà hơi khó. Số nó lướt mất rồi. Mày đây đấy. Quy 2, quy 3 hụt rồi. Thôi lùi. Lính họ đông. Quy 1. Ui phê nhỉ. Ui phê thế nhờ. Dọn vôi này đánh luôn không nhỉ? À rừng nó ganh rồi. Lùi lại tí. Khịa nó thật cay. Quay hướng thảo luôn. Chơi rồi nào, chơi. Đấy, mày chơi. Lan sư chết. Chơi không. Khó chịu đấy nhờ. Bị trúng quả hạt thông của nó. Bị làm chậm. Con thì chết rồi. Chúng cái bụi mất tiền tầm nhìn nó nhỉ.
suy. Rồi lùi thôi về thôi anh em ơi. Lời ế, được thế nhở. Thôi lời không sao, về đâu. Về nhở. Thôi ở lại nốt vôi lính nhở. Ok. Thôi về, cái này về thật. Về đâu. Nếu mà rừng nó rừng nó lui rồi. Lên đường thật nhanh nha, lên đường thật nhanh để đón quay lính nhá. Check bot, check mid. Ngon luôn. Vẫn đủ 2 cái kinh nghiệm, vẫn đủ 1 kinh nghiệm của quay lính nhá. Check bụng. Con xấu con này đi về à? À, nó kia. Tắt tiêu chúng. S không cho farm lính à? S không cho farm lính. Nếu mà nó farm lính thì mình sẽ cầu máu ở đó. Lời luôn. Lợi thế luôn. Nếu mà nó farm lính thì mình sẽ cấu dỉa màu nó bằng chiêu thức của mình. Đấy, điều Q2 các vuông hụt rồi. Mình để cái setting hơi vướng này, mỗi lần cắm mắt kiểu chỉ ra ấy, thì nó lại bị vào cái chỗ X kia. Còn thế nhờ lên được đúng một đồ băng trụ luôn. Ui xồi. Mày đi. Mạnh thực sự anh em ạ. Lợi thế quá nhiều rồi. Thực ra mà con cá sấu này nó hơi bị ao trình một tí mà. Mình cấu dỉa máu cũng rất nhịp nhàng. Farm lính nữa chuẩn mượt mà nữa. Thôi đi về nha. Đi về xong di chuyển ra để cover đồng đội. Di chuyển các đánh khác để cover đồng đội nhé. Ok, let's go. Mình thực sự là mình rất là đam mê bộ môn này, nhưng mà rất mong được mọi người ủng hộ. Thực sự đây. Mình rất là biết ơn mọi người nếu mọi người ủng hộ mình. Mọi người chỉ cần một hành động nhỏ thôi có thể làm cho mình rất là vui rồi. Đó là bấm like và comment nha. Cho mình xin những cảm nhận của các bạn về video mình để mình có thể rút kinh nghiệm và làm những video khác hấp dẫn hơn. Mình biết là tên của mình rất là còn bé, nhưng mình sẽ cố gắng để lan tỏa rộng rãi hơn. Con này cái bụi này đánh nha. Lùi tí đánh không thôi lùi đi lùi nha. Về nha, về xuống đép đường của mình nha. Ra nha, không mất trụ. Hiện tại KDA của mình là 200 nha. Đón ngôi lính này. Hút con xe to kìa, trời ơi. Nào ra đánh nhau luôn. Cá sấu ra đây chạy à? Mọi người nó nhớ farm lính chuẩn chỉ một tí nha, thì tiền nó sẽ gấp đôi cái tiền được cho ấy. Chơi luôn này, mang trụ luôn. Mà AD nó đâu chui ra nhở? Đấy không để ý luôn. Đánh nhá, đánh không? Rồi lên rồi đấy. Ui, không kịp rồi. Thì thế nào? Không kịp vào đi rồi, đi hết. Hay quá, rừng bạn hay quá. Rừng bạn ra vào rất là nhịp nhàng nha. Rồi mình cái này vô lại thôi. Này, good job. Lùi đi, flash luôn này.
hơi gần flash có lại đánh á. Đi mình cũng rất là đánh hay rồi. Cái trận đấu này thì đồng đội mình đánh rất là tốt. Farm nhẹ quay farm nhẹ cái gì nhỉ? Gọi là người đá. Bãi đá nhỉ? Cái gì ấy, vừa làm hành động gì ấy coi như không thấy nha. Thực ra cái tường nó hơi dày các bạn ạ. Nào chứ không thôi anh đi farm lính này. Ai còn nhấp à nháy à, mày nháy mày nháy ra nháy chút nhiều lắm thôi. Lùi té dừng nó xuống té các bạn ơi. Cả thằng AD nó luôn à, đánh luôn bây giờ đấy. Mày bước xuống một tí nữa xem chơi luôn này. Q2 flash rồi, Q3 flash chết mày đi ra đâu xuống này mình biết nhở. Q2 xuống, Q3 chế bạn đi, đừng có chạy, đứng lại mày. Q2 xuống tao đi xuống mày đi. Nice, hay lắm Gario rồi. Gario đánh tốt nha. Thấy mấy pha xuống cover mình bị cam 2-3 thằng liền từ nãy giờ, nhưng mà có Gario xuống cover mình. Bắn sai ra đây. Gì đó? Ai làm gì vậy? Làm đi. Mày đi. Láo nhờ. Đấy, sư Gario rồi thôi về mua đồ. Có cái máy đếm mạng kia trông nó cũng vui mắt phết mọi người ạ. Mua nó cũng không cần mua, tại vì cái cày bình thường mua lấy ở trong cửa hàng hoặc là chỗ quy đổi. Anh còn nháy à? Đánh như mày bất lực bây giờ ấy. Mày nháy đi. Mày nháy rồi đánh luôn. Ron đi mọi người, bao năm Baron phút thứ 13 này. Nhìn Raven mình cũng nghĩ Raven đi từng nó không ổn lắm, là khá là ok. Ok, con lính là mượt nhá. Thực sự là mình không nói nhiều đâu, nhưng mà Q3 chứ bạn mày chấp vào mày nhờ này. Q2 đi, mày đi, bị vô ngủ mất rồi. Ui nice good shot. Mày lắm Gario rồi, qua kill. Nice Gario. Trong game này mình sẽ phải vinh danh ông Gario. Cover rất là hay nha. Anh Gario nhà tao. Ồ, chỉ biết hết trận đấu thôi. Thì bạn bất lực rồi, cả sầu đứng cho mình đánh này. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu các bạn thấy video hay, hãy cho mình xin một like, một share, một comment góp ý để mình rút kinh nghiệm và làm những video khác thật hay hơn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.